Hello mọi người, welcome to my channel. Tên của mình là Thảo Nhi Lê. Hello. Rồi tuần trước mình có một cooking video cùng với Nhi ở nhà của anh Long. Thì mình đã nấu món Đức là schnitzel cùng với potato, là khoai tây. Thì tại vì rất là nhiều mọi người rất là nhắn tin rất là nhiều, mọi người thích cái video nấu ăn đồ Đức và mọi người muốn biết thêm vì món nấu ăn đồ Đức là có món gì nữa và muốn Nhi kể chuyện thêm về văn hóa người Đức. Thì ngày hôm nay Nhi làm một cái video thứ hai cooking món Đức. Và ngày hôm nay Nhi chọn một món là món Schweinehaxe. Schweinehaxe từ tiếng Việt Nam là Schwein là con heo, còn Haxe là cái đùi, là cái chân giò con heo ấy. Thì cái món này là món kiểu giò chân nướng, kiểu như vậy, giò chân nướng Đức. Thì chắc là những người nào mà thích người thích Đức và cũng xem những cái video mà món ăn Đức thì mọi người chắc cũng sẽ biết được cái món này trông như thế nào. Đây chỉ cho mọi người. Yes, exactly. Thì hôm nay mình sẽ làm cho mọi người cái món này để mọi người xem như thế nào. Tất cả những người Đức nào ai cũng biết cái món này. Món là món truyền thống. Thực ra nó đến từ cái nơi Bavaria, là cái vùng Bavaria ở dưới Đức, mà chỗ thành phố Munich. Thì đúng cái thành phố đấy là cái thành phố cũng là thành phố mà Nhi gia đình của Nhi cũng ở đấy. Thì cái món đấy Haxe thường mọi người ăn ở nhà hàng. Cũng ít khi người Đức người ta nấu cái món này ở nhà. Cái món đấy là món là mình đi ra nhà hàng mình ăn. Cái món nó rất là cầu kỳ. Và thì ở Việt Nam cũng có những cái món là mình không nấu ở nhà nhiều, như là kiểu bún bò Huế hay là bánh cuốn. Nói chung là có những cái món mà mình không ăn ở nhà thường xuyên, nó không phải là món ăn ở nhà, nhưng nó là một món ăn truyền thống của bên Đức. Thì Haxe có một món như vậy. Thì hôm nay sẽ làm cho mọi người một cái video để mọi người xem làm món Haxe làm như thế nào. Và yeah, let's get started. Anh Long đang đến, anh vừa đi chợ xong. Hello anh Long. Em bé, mọi người nhìn này, em bé mới đi chợ xong, vừa đi câu cá. Chào mọi người, em bé mắc cỡ quá. Hello mọi người. Yes, thì may quá là Nhi có một người yêu rất là thích nấu ăn. Thì anh ấy vừa đi chợ xong với Nhi luôn để Nhi quay video. Và yeah, let's get started. Mình nấu ăn món Đức Schweinehaxe. Let's get ready. Rồi anh Long vừa đi chợ về thì nhìn anh Long vừa xếp hết cả ingredient lên bàn cho mọi người xem. Đây, nhìn quay camera. Rồi mọi người nhìn thấy không? Đây là những nguyên liệu của ngày hôm nay. Thì làm Schweinehaxe thì chắc chắn là mình cần con heo. Cái này là cái bắp đùi heo. Nói chung là tí Nhi sẽ chỉ cho mọi người cái video là phần nào. Cái phần này là không phải là chân giò heo nhé, nó là ở trên cái chân giò. Nó phải có cái miếng xương ở trong. Có phải có miếng xương ấy để nó có thể cái thịt nó bám vào cái, lúc mình nướng lên nó bám vào cái xương. Xong rồi mình sẽ cần trong này là muối, tiêu này, xong rồi có Italian seasoning, nói chung là mấy cái herbs nào cũng được hết. Xong rồi tỏi. Rồi còn bên này ấy là mình cần cho cái sốt để mình tí nữa mình cho lên trên cái con heo. Cái loại tiếng Anh là gravy. Gravy thì mình có bia. Anh Long Nhi mua ở dưới convenience store thì có bia nào để mua cái đấy. Xong rồi một củ hành, muối tiêu và bột bắp. Xong cái này là cái mà chicken broth là nước dùng thịt gà. Nói chung là đây là mình cho vào một thìa vào nước, xong rồi nó kiểu như là nước gà ấy. Rồi, ta-da! Rồi, bây giờ mọi người nhìn nhá. Thịt heo. Bây giờ mọi người đâm lỗ vào trong đấy như anh Long làm. Cho lỗ vào xong rồi mình sẽ nhét cái này vào trong nó. Nhét vào trong. Một con giò heo bao nhiêu cái miếng tỏi anh? 6 đến 7 miếng. Thật ra như nói thật mọi người, Nhi còn chưa bao giờ Nhi nấu món này luôn. Nhi nói lúc nãy là bên Đức cái thường mọi này là mình ăn ở nhà hàng. Thì hôm nay cũng là lần đầu tiên nhìn thấy và trải nghiệm là cái này nó to như thế nào. Như anh Long nói là thường là cái này mình nướng lên ấy, nó sẽ co vào nhỏ lại. Và thêm nữa thì trong thời gian mình đang làm cái này thì Nhi kể cho mọi người một câu chuyện. Một câu chuyện là như này. Bây giờ là tháng
tháng 8 rồi, thì thường ấy là cuối tháng 9 và đầu tháng 10 cho 2 tuần ở bên Đức có Oktoberfest. Oktoberfest là một lễ hội bia và nó rất là nổi tiếng về khắp thế giới, nó không phải là mới ở bên Đức. Thì thường ấy, mùa đấy là bao nhiêu ngàn người từ bên Ý, bên Spain, ở khắp nơi châu Âu và ở bên Mỹ mọi người về, hay là cả Trung Quốc luôn, hay là Việt Nam, nói chung là khắp thế giới mọi người về Đức, về Munich, về thành phố, về bia rượu, về bia. Thì mọi người đến đấy và cái món Schweinehaxe này, món heo này là món mà luôn luôn phải có ở trong cái festival này. Mọi người đến đấy thì có rất là nhiều bia, mọi người uống kiểu 1 lít bia là một cốc nó to như thế này, xong rồi người ta cầm uống một đêm, chắc một ngày mấy lít luôn đấy. Xong mọi người say ở đấy, xong rồi có kiểu những cái trò chơi ở đấy, roller coaster, xong rồi nói chung là nó vừa vui chơi ở đấy, xong rồi vừa ăn uống và nhậu nhẹt. Rồi những đồ ăn mà thật sự phải có là con giò heo này, trên bàn nào mà cũng thấy ít nhất là 1 con hay 3 con mà ăn cái này. Và như mọi người nhìn thấy nó rất là to. Thường ấy, người Việt Nam như Nhi ấy đi ăn ấy, thì chắc là phải 2-3 người ăn một cái Schweinehaxe, là một con đùi heo này. Nhưng người Đức hay là người Tây, người ta thường là một người ăn một cái giò heo luôn. Mọi người ăn nhiều lắm, kiểu một cái portion của nó, một cái suất ăn của người ta rất là nhiều đồ ăn và rất là to. Tại vì thật ra người Đức hay người Tây người ta cũng to hơn mình, mà người châu Á nó nhỏ hơn và cũng ăn quen nhiều kiểu đồ nặng và đậm đà như thế này. Thì cái đấy là câu chuyện ở bên Đức. Và thật ra Nhi cũng rất là muốn đi Oktoberfest. Với Nhi chắc cũng phải 5 năm Nhi chưa được đi rồi. 3 năm về Việt Nam, 2 năm trước đấy Nhi toàn đi du lịch ở đâu đó không biết, kiểu miss Oktoberfest. Thì mong là năm sau Nhi có thể đi Oktoberfest và quay một video cho mọi người xem là ở đấy mọi người như nào, nhậu như thế nào, uống bia như thế nào. Rồi và bây giờ anh Long cũng làm gần xong rồi. Thì bây giờ cái này là vinegar là giấm, nên là giấm táo. Xong rồi mình sẽ bôi ở chỗ cái phần thịt ở chỗ này này. Để làm gì anh? Khởi mùi. Để khởi mùi. See? Here you go. Thời gian Covid ở nhà anh Long bây giờ Nhi ấy, nấu ăn rất nhiều. Bây giờ mình có tất cả những cái tool, và cái này gọi là gì? Tool là gì? Dụng cụ luôn. Mua ở trên Shopee về. Bây giờ có đầy đủ để nấu ăn làm bánh. Món này mà ăn nhiều chắc chắn là béo. Các bạn đừng ăn nhiều nhá. Và bây giờ mình vừa quét giấm lên rồi, thì bây giờ quét thêm dầu ô liu lên hay dầu gì cũng được hết. Mình quét lên làm gì hả anh? Quét lên để cho nó dính gia vị. À, quét lên để cho nó dính gia vị. Rồi, bây giờ Nhi vừa quét dầu lên xong thì bây giờ anh Long lấy cái này, cái mà lúc này Nhi nói là có muối, tiêu với cả herbs. Herbs là gì? Cái herbs ấy, mà giống như chỉ cho mọi người ấy. Thì bây giờ mọi người sẽ bôi massage lên con heo. Rồi và sau đó mọi người lấy những cái gì đấy, mọi người có miếng sắt hay là cái này là anh Long tự anh ấy làm luôn đấy, là bằng đũa. Anh ấy mài cho nó nhọn ở đằng trước. Thì mình cần cái này để mình tí nữa mình chọc vào cái đùi này để cho nó giữ cái miếng da ở bên ngoài ấy. Không nó sẽ bị, lúc mình nướng nó sẽ bị trôi đi. Tại vì thật ra mình phải dùng cái miếng bằng sắt ấy, nhưng ở nhà mình không có. Thì anh Long Nhi lấy cái đũa xong rồi mình tự mình phối biến nó. Cái này nhét sang bên này luôn cho cái miếng da heo rất là dày, mình có thể lấy cái dao chọc vào. Rồi ta cuối cùng là cắm xong 4 góc. Đây là mục đích là để da giòn. À, để cho da giòn, không phải thì da nó trượt này. Vừa trượt vừa giòn, nhìn không? Bám chặt hết luôn 4 góc. Rồi bây giờ anh Long Nhi làm xong cái này, cái này rồi. Tích đinh. Rồi bây giờ mình để cho nó nghỉ ngơi qua đêm. Rồi bây giờ mình đã xong phần thịt rồi, chuẩn bị thôi chưa xong. Thì bây giờ trong thời gian mà mình đang đợi thịt nó ngấm cho nó rest một tí, anh Long nói thật ra là để overnight, là để qua đêm. Thì tất cả như mình làm bún thịt nướng đi hay là những cái món đấy thì mình để cho thịt nó ngấm cái gia vị vào qua một đêm thì tốt hơn. Nhưng đợi để xem, có thể tí Nhi lại hứng lên muốn làm luôn thì Nhi làm luôn. Nhưng mọi người đừng quên thích làm sao ngon để qua đêm.
Còn trong thời gian bây giờ Nhi đợi thì Nhi sẽ làm món ăn phụ. Thì là bên Đức như mọi người biết là mọi người thích ăn bánh mì. Phụ là có thể bánh mì, có thể là khoai tây và có thể là xà lách xanh, hay là nó có thể là một món chua chua nữa. Là hôm nay Nhi chọn là cái món này. Ui dồi ôi, nặng. Đây. Oh my god, yeah. Rồi cái này là bắp cải tím. Ui, bắp cải tím thì nó gọi tiếng Đức là sauerkraut. Sauerkraut có thể là bắp cải màu trắng cũng được, nhưng màu tím ngon hơn, như thích màu tím. Thì cái này mình sẽ làm cho nó chua chua lên và ăn kèm theo với cả Haxe. Tại vì thật ra thì món Đức ấy nó rất là nhiều thịt và rất là mỡ, phải mỡ rất là béo. Thì mình có những cái món mà ăn phụ như là kiểu salad hay là kiểu sauerkraut, đồ chua chua, hay là bánh mì khoai tây để ăn cho nó cân bằng lại, cho nó đỡ ngán. Và mọi người đừng quên uống bia thêm nữa cho nó rất là mát. Rồi bên chỉ cho mọi người làm sauerkraut. Rồi để mà làm sauerkraut mọi người cần cái này, như là bắp cải tím, giấm táo. Thật ra món Đức rất là nhiều, có giấm táo, đường nâu, quả táo, muối và tiêu, bơ. Rồi bây giờ mình cắt bắp cải tím. Rồi next step, sau khi mình cho vào thì mình sẽ lấy một quả táo. Quả táo này sẽ cho một cái sauerkraut của mình một cái vị hơi ngọt ngọt một chút cho nó ngon. Rồi cắt xong quả táo thì mình sẽ lấy cái bào. Và phần nửa quả táo này mình cứ để trong này để cho nó ngấm lúc mà mình nấu cái cabbage lên. Rồi bây giờ đến cái sốt cho cái salad thì phải cho vào luôn giấm, một đường nâu cho hết luôn, em đã đo hết rồi. Xong rồi nước suối một ít thôi, rồi tiêu và muối. Rồi bây giờ mình sẽ trộn hết lên. Bây giờ mình sẽ đổ cái sốt vào trong này. Mình không cho tỏi, nó không có cho tỏi vào nhà anh. Công thức đâu có tỏi đâu em. Công thức đâu có tỏi đâu. Không có tỏi. Không biết tại sao Nhi cho tỏi làm gì. Sorry mọi người, không có tỏi, chỉ có bơ. Rồi cho bơ lên. Rồi bây giờ cho bơ lên, rồi bật lửa nhỏ lên. Rồi đóng nắp vào, lửa nhỏ cho nó nấu. Rồi sau một lúc Rồi bây giờ là tối rồi và anh Long Nhi đã quyết định là sẽ làm thịt ngày hôm nay luôn để cho mọi người xem và để cho gia đình ăn. Thì bây giờ sẽ bắt đầu làm sốt. Nhưng mọi người nhớ nhá, mình để qua đêm thì sẽ ngon hơn để cho thịt ngấm gia vị. Thì bây giờ mình sẽ làm sốt và cho con heo vào trong lò. Rồi cái này là lò đây. Và cái này là nước nó gọi là chicken broth, là nước kiểu gà luộc á. Mình có thể mua sẵn được. Xong rồi cho hành vào. Em cho cái gì chứ, bưởi à? Không. Hành vào và cho muối vào. Rồi, muối tiêu. Ông này tỏi. Em cho tỏi vào, xong muối tiêu này đúng không? Không cần à? Ok, nói chung là trong này bây giờ là có cái chicken broth và hành và tỏi. Xong rồi bây giờ mình sẽ chuẩn bị cho con heo vào đây. Bây giờ mình cho thêm bia vào, này là bia dark, bia tối á. Bia hơi nặng một chút. Thì đồ ăn Đức là phải có bia. Rồi và bây giờ mình sẽ cho con heo vào đây. Rồi mọi người nhìn thấy không? Thì cái này là lúc mà mình làm là cái sốt. Thì tí nữa nhá, mình để ở đây có hành, có tỏi và có cái nước chicken broth. Thì bây giờ cho giò heo lên trên này.
Thì tí nữa mình nướng ấy thì cái giò heo này sẽ chảy gia vị xuống dưới ấy, dưới cái sốt này thì nó thành cái sốt để mình có thể dưới lên trên cái thịt. Sắp sửa xong rồi, mọi người phải nướng con này khoảng 2 tiếng, bây giờ chưa đến 2 tiếng. Slow cook. Anh 180 độ, mọi người nhìn thấy không? Nóng cẩn thận nha anh. Nhìn ngon thế. Nó đứt này rồi em ơi, mình ngắn thấp quá. Mọi người nhìn không, cái cây nó bị đứt. Và sắp rồi record sau cuối cùng 2 tiếng. Giò heo đã xong rồi. Chưa xong. Xong chưa? Chưa. Next step. Oh my god, còn chưa xong nữa. À, bên phải là nướng nóng nữa đúng không? Bây giờ anh Long anh đi vừa lấy con heo ra thì bây giờ bôi bên ngoài là có vinegar là giấm táo, mình bôi ở bên ngoài một tí. Bôi bên ngoài trước khi mình nướng vào nhiệt độ cao hơn. Let me show you. Anh bôi đó. Anh bôi ra. Rồi, bây giờ bôi cái này lên xong rồi mình sẽ nướng rất là nóng luôn. Bao nhiêu độ anh? 260 độ, mấy phút? 30 phút. 30 phút nữa. Thêm 30 phút nữa các bạn. Rồi cái này là những cái đồ mà mình vừa lấy ra ở trong lò. Thì đây là có một tí sốt trước rồi của cái thịt heo. Bây giờ mình sẽ nấu tiếp nữa, phải cho mấy gia vị vào nữa. So, next step, mọi người cho một tí nước suối vào, đun nóng lên. Cái này là sẽ cái sốt của ngày hôm nay. Rồi, những gì mình đã chuẩn bị trước rồi, muối và gia vị. Còn bột khi mình cho bao giờ bột gì nhỉ? Bột bắp, đúng rồi, bột bắp là cho sau, cho nó sệt lại. Đã xong rồi. Bây giờ là 9 giờ rưỡi và chúng ta bây giờ chuẩn bị được ăn tối. Đây mẹ của anh Long. Rồi, nhìn đi các bạn. Sau khi cả ngày tóc mọi người trong bếp, con heo cũng đã xong. Wow. Nó phải fresh xíu. Để cho nó nguội một tí, nó hơi nóng đúng không? Cẩn thận. Hôm nay làm cả potato salad nữa. Cho ai mà muốn ăn salad potato vào đây cùng salad. Final. Dung. And don't forget một cốc bia. Ok, pause. Rồi mọi người ơi, cuối cùng ngày hôm nay đã xong nấu món Đức Schweinehaxe. Và đây cũng là lần đầu tiên của Nhi nấu món này luôn. Tại vì Nhi nói lúc nãy là ở Đức ấy, thường mọi người không nấu cái này ở nhà, mọi người đi ăn nhà hàng. Tại vì món này rất là cầu kỳ và rất là phức tạp. Nhưng dù phức tạp như thế nào, hôm nay anh Long và Nhi cũng làm được món này. Và món này khá là ngon, thật sự như thế là ngon luôn đấy. Anh Long ăn ngon lắm. Nói chung là cả gia đình của anh Long ăn hết và mọi người rất là vui. Nói chung là ngon lắm, ngon. Chỉ mỗi tội là ăn hơi muộn, tại vì bị delay chút. Đầu tiên làm thì tất nhiên mọi thứ nó sẽ bị hơi chậm một chút, nhưng làm 2-3 lần thì mình sẽ quen tay, thì mình sẽ giỏi hơn. Nói chung là nấu ăn không có gì khó đâu. Mọi người mà kiên nhẫn và mọi người làm 2-3 lần thì chắc chắn là sẽ ngon thôi. Đồ ăn nó cũng không có gì quá kinh khủng. Và YouTube lên rồi cứ theo mọi người rồi làm như thế. Rồi. Rồi, cảm ơn mọi người rất nhiều. Hôm nay là mọi người đến YouTube channel của Nhi để coi và để xem là nấu ăn món Đức như thế nào. Nếu mọi người thích ăn món Đức nào nữa hay thích xem những video nấu ăn gì thì mọi người comment below. Nhi sẽ hỏi anh Long có thể giúp đỡ Nhi được không? Anh ấy là bếp chính, Nhi là bếp phụ. Yes, alright. Thì chúc mọi người một buổi tối rất là vui vẻ và ở nhà ngon nhé. Bye bye cả nhà. See you soon. Mọi người đừng quên like cái video này và subscribe. Ting ting ting.